Xin chào mọi người quay lại với Education, trạm giáo dục, một cái series về giáo dục đầu tiên đến từ Vietcetera. Mình là Hùng Võ, founding board member của Empathy Education. Đồng thời mình cũng sẽ là host cho cái mùa đầu tiên của trạm giáo dục. Buổi sáng hôm nay em thấy rất là tự hào vì hôm nay Hùng có thể mời đến được trạm giáo dục Education một khách mời mà Hùng rất là ngưỡng mộ, đó là cô Tu Nữ Thị Ninh. Em xin chào cô. Xin chào bạn Hùng và xin chào mọi người đang theo dõi chương trình này. Hùng tin chắc là rất nhiều người theo dõi cái tập này sẽ biết về cô Tu Nữ Thị Ninh, nhưng mà cho phép Hùng có thể chia sẻ một số thông tin ngắn về cô. Cô Tu Nữ Thị Ninh đã có 30 năm sự nghiệp ngoại giao tại Ban Đối ngoại Trung ương, Bộ Ngoại giao và Ủy ban Đối ngoại Quốc hội. Cô đã từng là đại sứ ở Bỉ và trưởng đoàn đại diện bên cạnh Liên minh châu Âu. Và cô đã có huân chương lao động hạng nhất, huân chương Bắc Đẩu Bội Tinh, bậc chỉ huy và huân chương Leopold đệ nhị. Và đồng thời cô cũng là tiến sĩ danh dự về khoa học xã hội tại Học viện Hoàng gia của Úc, MIT. Và cô có thể xem là đã dành cả đời dấn thân vì sự phát triển bền vững và hội nhập quốc tế của Việt Nam. Cô có rất nhiều chia sẻ về bình đẳng giới, sự vươn lên của thanh niên và thương hiệu quốc gia. Gần nhất với vai trò là Chủ tịch Quỹ Hòa bình và Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh thì cô đóng vai trò tích cực trong chuyện mà nâng cao nhận thức cộng đồng về các vấn đề hậu chiến tranh liên quan đến cộng đồng người Việt tại nước ngoài và chất độc da cam dioxin tại Việt Nam. Và cô cũng là người thúc đẩy ý tưởng văn hóa hòa bình và hệ sinh thái thiện nguyện tại Việt Nam. Và Hùng cũng tin cô là một người có rất nhiều cái niềm kỳ vọng cũng như là nhiều cái sự lạc quan về thế hệ trẻ Việt Nam. Tôi là fan và người ủng hộ supporter của tuổi trẻ Việt Nam. Thì đó thì có cái keyword mà hôm nay Hùng sẽ cùng mọi người xoáy sâu với cô, đó là chủ đề đó là navigation, đó là sự định hướng. Tại vì mình đang nói đến đối tượng là thanh niên, thì rõ ràng cái chuyện mà định hướng và tự định hướng là rất là quan trọng. Đặc biệt á, nếu mình nhìn thấy gần đây á, là rõ ràng có một Việt Nam, thật ra chúng ta rất là phát triển thời gian gần đây và có cái tầng lớp trung lưu á đang tăng lên rất là nhanh. Và mình bắt đầu thấy là tầng lớp trung lưu khi mà phát triển nhanh như vậy á, thật là dễ hiểu. Đây là một cái nhóm mà mọi người chưa có nhiều kinh nghiệm và có thể mọi người cũng hơi thiếu một số cái tầm nhìn về cái chuyện mà làm sao mà giáo dục con cái, định hướng cho con cái trong cái tương lai phía trước. Nên cái câu chuyện định hướng đó là cái câu chuyện mà rõ ràng nó rất là quan trọng và nó rất là đáng phải bàn và cần đáng phải tranh luận. Tại sao cô lại quyết định là chọn cái chữ navigation á, cái chữ định hướng nó làm cái chủ đề của nói chuyện hôm nay cô? Tôi cho rằng là giáo dục là một cái hành trình suốt đời, cả đời của mọi người, trẻ em, thanh niên, cả người lớn tuổi, vì người ta đề cập đến cái lifelong learning, thì đúng thế. Thì cái hành trình này á, tôi cho rằng nó là hành trình khám phá, định vị và tự khẳng định và sáng tạo. Và cái khám phá này á, phải bắt đầu bằng khám phá bản thân. Mà khám phá bản thân trong cái sự giao thoa tương tác, có khi xung đột xung khắc, hội nhập hòa nhập với thế giới xa và gần. Mà hội nhập với thế giới xa và gần rất dễ lạc hướng, không còn biết mình là ai, mình đứng ở đâu, mình định vị mình, cái bản sắc của mình, cái con người của mình là như thế nào. Và đặc biệt cái giáo dục mà nhiều cha mẹ rất muốn con em mình theo đuổi, đó là giáo dục phát huy cá nhân. Tôi lại thích cái chữ định vị trong một cái thế giới luôn biến động, đó là navigation. Đó. Thế thì cái này tôi xin gửi gắm với cha mẹ trước hết. Cha mẹ của tuổi trẻ, của trẻ em phải hiểu cái điều đó. Tại vì có những cha mẹ tôi thấy bây giờ thì để cho con bung thoải mái, mà đến lúc bung thoải mái quá mức là lạc hướng hoàn toàn, thì cha mẹ lại lúng túng không biết gọi là giúp con mình tự tìm lại cái center of gravity, chỗ đứng, cái thế đứng vững chãi cho bản thân mình như thế nào. Rồi có những cha mẹ thì ngược lại,
cứ thấy con mình hơi bung quá thì lại suốt ngày đi tìm cách để mà gọi là gò ép rồi uống nắng rồi vân vân. Thành từ tôi nghĩ là cái quá trình, cái hành trình khám phá suốt đời này là một cái hành trình là kép theo nghĩa là gia đình, người thân, xã hội cùng với bản thân. Đó là cái yêu cầu thích nghi của người Việt, của thân nhân Việt với thế giới bên ngoài. Đây là một cái câu chuyện lại khác, cho nên tôi dừng lại ở đây. Câu chuyện về thích nghi như thế nào với thế giới bên ngoài. Thật ra em rất thích cái cách định nghĩa của cô là cái từ định hướng, navigation, có nghĩa là định vị bản thân cho một cái thế giới, một cái tương lai bất định và biến động như hiện tại. Thật ra em có quay lại tra cái từ điển và cái gốc nghĩa của từ navigation đó cô. Vì từ đó là khi em tra thì có nguồn gốc từ hàng hải á. Nó có 3 cái ý. Thứ nhất là xác định vị trí, thứ hai nữa là xác định phương hướng, và thứ ba nữa em rất là thích thú trong cái từ đó, cái gốc nghĩa của từ đó là nó có từ là đạo dẫn đường. Đôi khi người ta đi trên một con thuyền trên biển á, họ có những cách khác nhau để xác định cách họ đi. Ví dụ như có người họ đi chỉ bằng nghe âm thanh thôi. Họ nghe âm thanh họ sẽ biết là họ nên đi như thế nào, đi ra sao. Thì nếu mà mình hiểu đúng cái từ navigation đó, thật ra nó cũng là cái khung mà mình muốn chia sẻ hôm nay với cô ha. Thứ nhất là mình sẽ bàn về 3 cái mục nó cũng tương tự từ cái chữ navigation. Thứ nhất là cái mục discovery, khám phá. Thứ hai là mục định vị, positioning. Thứ ba nữa là mục em dũng cảm sửa một từ sáng tạo thành cái từ là reinvent, nghĩa là làm mới. Tại sao em muốn dùng cái từ đó? Bởi vì nó có yếu tố sáng tạo nè, nó có yếu tố là mình phải hiểu cái gốc mình đang có là cái gì. Thứ ba nữa là nó có hàm chứa cái yếu tố là thích nghi. Thì trong cái mục mà khám phá của discovery á, thì em tạm tách làm 3 cái mục nhỏ để mà nghe ý kiến từ cô. Thứ nhất là khám phá bản thân, thứ hai nữa là khám phá thế giới, và thứ ba nữa là khi mà khám phá thế giới rồi mình sẽ quay lại, giống như đi thật xa để trở về cô, là khám phá cái home, khám phá cái quê hương, khám phá cái ở cái khái niệm là nhà của mình. Em nghĩ là sẽ có rất nhiều cái trải nghiệm thú vị từ cá nhân cô á, là cái hành trình mà ra thế giới, khám phá thế giới á cô, thì nó giúp cô hiểu như thế nào hơn về bản thân và hiểu như thế nào hơn về cái từ mà em gọi là home. Cái hành trình của con người trong cái quá trình gọi là giáo dục, hiểu theo cái nghĩa rộng nhất á, thì đúng là phải có cái khám phá bản thân. Mà khám phá bản thân á thì không nên hiểu là đóng cửa lại rồi vắt óc suy nghĩ thử xem là mình là như thế nào. Cho nên là tôi cho là để khám phá bản thân là phải sống, trải nghiệm và suy ngẫm từ trải nghiệm. Nó giúp cho mình khám phá, hóa ra mình dở cái này, hóa ra mình giỏi cái kia, hóa ra là mình không biết cái nào, mình dốt quá, cần phải bổ sung. Cho nên là hơn là cái chuyện cha mẹ bảo mày dốt lắm, phải học cái này cái kia, phải để cho cái đứa trẻ nó, và đó là vai trò của nhà trường, xây dựng cái kiểu học, cái kiểu giáo dục như thế nào mà đứa trẻ nó sẽ cảm thấy đúng là mình thiếu cái này, đúng là mình phải tìm hiểu cái kia, mà tại sao không có cái nọ. Thành thử cái self-discovery này, cái từ khám phá bản thân á, phải từ khám phá bản thân. Tôi cho rằng là qua cái giao lưu, giao tiếp và qua làm và sống. Khi mình sống là mình sẽ, những bài học của đời á, là những cái bài học nó sẽ ở lại với mình, với bạn là một cách lâu bền nhất, sâu sắc nhất. Thành thử vì vậy, cái cách tổ chức giáo dục như thế nào để cho đứa trẻ và thanh niên có những cái cơ hội trải nghiệm. Và trải nghiệm ở đây phải hiểu, một đứa thành thì chưa bao giờ đặt chân ở nông thôn á, thì nên đi trải nghiệm nông thôn.
để phá đi những cái định kiến ở nông dân thì thế này, nhà quê rồi mình thì hơn nông dân, rồi có gì hay nên nông dân hay không, rồi vân vân, rồi eo ơi nó dơ nó bẩn á. Thành thử qua trải nghiệm thì sẽ thấy là nông dân có thể họ là chân bùn, nhưng mà họ là những người có giá trị, chả có thua kém gì mình, chỉ có họ hơi khác trong cái điều kiện sống và lao động của họ. Cho nên tại sao là ở các đại học các nước phát triển á, họ có cái mà người ta gọi là gap year. Cho nên là gap year đó là có khi tốt nghiệp phổ thông đã có thể là gap year rồi, đi một năm, hoặc là gap year giữa là undergrad, nghĩa là tốt nghiệp là cử nhân và trước khi tiếp tục học cao học, hoặc là ra làm thì xách ba lô và đi vòng quanh nhiều nước hoặc là cả thế giới, để mà như vậy khám phá thế giới. Nói cách khác là họ kết luận học tạm đủ rồi, bây giờ hãy đi khám phá và tìm hiểu thế giới. Tôi muốn nhấn mạnh là phải qua trải nghiệm, kinh nghiệm sống, và cái này là hành trình của những người thân tham gia với mình thì vẫn tốt hơn là để cho nó thành một cái hành trình đơn độc. Em hiểu cái này, có nghĩa là em đang tưởng tượng cái quá trình khám phá cô, nó giống như là một cái tam giác vậy đó. Nó bao gồm có cái khám phá bản thân, khám phá thế giới và khám phá cái nhà của mình, cái quê hương của mình. Mà theo giải thích của cô thì em hiểu là đây là cái quá trình mà nó có tương tác lẫn nhau, nó không phải là quá trình độc lập, đúng không cô? Đúng. Thì có nghĩa là em dùng một cái góc nhìn cá nhân phản biện đi một chút. Nếu mà em đưa ra một cái vấn đề á cô, là bất kỳ một cái người ở một cái giai đoạn nào trong cuộc đời á, thì họ cũng cần dành thời gian đôi khi ở một mình nè. Có nghĩa là em cảm giác là họ phải cân bằng, có nghĩa là họ cần phải có thời gian ở một mình, để họ khám phá cái đời sống nội tâm của họ. Một mặt họ sẽ khám phá cái thế giới bên ngoài, và sau đó rồi từ cái khám phá thế giới bên ngoài họ mới nhận ra, họ hiểu rõ hơn bản thân họ, họ hiểu rõ hơn về cái gọi là quê hương, cái nhà của họ. Ở cái vế thứ hai á, trước khi cô trả lời thì em tin cô là một người được tiếp xúc với rất nhiều nền văn hóa thế giới, cộng một cái khao khát yêu nước, một cái khao khát muốn định vị một cái hình ảnh của một thanh niên Việt Nam, của một người Việt ở thế giới. Thì em muốn hỏi cô á, là trong cái quá trình mà ra thế giới đó, cái quá trình khám phá đó, thì cô cảm nhận rõ hơn như thế nào về cái identity, có nghĩa là về cái căn tính, về mình là người Việt rồi, và mình là con người như thế nào. Thì cái quá trình đó nó diễn ra với cô ra sao, và đâu là những cái bài học mình phải đúc kết để khuyến khích mọi người hãy dành cho, thật ra không phải chỉ cho con em của họ đâu, anh em của họ đâu, mà chính với bản thân họ, là hãy đừng có ngừng trải nghiệm. Khi nãy tôi nói trải nghiệm thì nhiều rồi, tôi muốn dừng lại vào một cái ý mà Hùng nhắc đến, đó là phải soi xét cái nội tâm của mình trong cái quá trình khám phá và qua trải nghiệm đó. Nói cách khác là đúng thế, không thể là hết một chuỗi trải nghiệm mà không dừng bao giờ. Khi tôi nói dừng là dừng trên trí óc của mình. Tôi thường giao lưu nhiều với thanh niên và tôi nói với họ như thế này: thanh niên là nhanh, là sôi động, cái gì cũng phải là mau chóng. Cho nên là cái tốc độ, cái sôi động thì đó là có thể nói là một cái đặc thù của tuổi trẻ. Nhưng mà tôi nói ngay cả tuổi trẻ thì có những lúc phải biết dừng lại. Thậm chí người ta nói là dừng lại, lùi 2 bước, tĩnh tâm để nhìn lại. Tại nhìn lại và để ngẫm nghĩ xem mình có cái gì hay, có cái gì không thể hiểu, phải tìm cách để hiểu tiếp, để hiểu sâu hơn, đúng hơn, hay là cần phải là học hỏi thêm mới có thể hiểu được. Đó là cái gọi là cái tỉnh thức mà
có thầy Minh Thiện đang thúc đẩy cho mọi người và đặc biệt cho tuổi trẻ. Nói cách khác, tuổi trẻ người ta nghĩ đến hành động, tốc độ, sôi động, thì tuổi trẻ cũng cần thỉnh thoảng tĩnh lặng nhìn lại, gọi là tĩnh tâm để thử xem có cái gì mình hiểu sai không, có cái gì mình làm sai không, có cái gì mình làm chưa đủ, và cần như vậy tìm cách để làm đúng hơn, nhiều hơn, vân vân. Thành thử đó là về cái khía cạnh gọi là phải tĩnh tâm, tĩnh tại, có thể không phải hàng ngày, có thể không thể hàng ngày, nhưng mà phải có những lúc như thế mới được, kể cả với tuổi trẻ. Còn cái về ra thế giới mà tự khẳng định và tự định vị mình là ai, đặc biệt mình là người của đất nước và văn hóa nào á, thì tôi cũng có thể là một điển hình ở chỗ là lúc 3 tuổi là tôi theo gia đình sang Pháp, rồi tôi học mẫu giáo ở Pháp, tôi học cấp 1, cấp 2 ở Pháp, sau đó mới về Sài Gòn. Mà lúc đó nói thật, tôi nói tiếng Việt nó cũng không có được suôn sẻ lắm, nhưng mà như tôi nói đùa, sau này tôi nghiệm lại, tôi nói với mọi người, may phước là ba cụ tôi là không biết tiếng Pháp, còn bập bẹ vài chữ thôi, chứ ông cụ tôi thì nói tiếng Pháp giỏi, cho nên tuổi này đi học mẫu giáo về là cứ tung tiếng Pháp ra trong nhà. Thì may phước ba cụ nói ở trường tụi con nói tiếng Pháp, nhưng mà về nhà là mà không có biết tiếng Pháp, tụi con phải nói tiếng Việt. Thì đó là may phước, cho nếu không chắc tôi bị mất ngôn ngữ rồi. Rồi sau đó vân vân thì cuộc đời nó làm cho tôi ở tuổi 25 tôi quyết định về Sài Gòn để tham gia góp phần cho cái gọi là giải phóng đất nước và mang lại hòa bình và thống nhất đất nước. Rồi sau đó là dạy một thời gian và ra biển cả của ngoại giao. Thì tôi nghiệm là cái chuyện ra biển cả của ngoại giao là một cái cơ hội để chính một cái người mà đã có những cái điều kiện để sống ở nước ngoài lâu, ở cái tuổi nhỏ và thanh niên á, và làm việc nữa, không chỉ học mà tôi có dạy đại học 3 năm ở bên Paris trước khi về. Thế thì như vậy là gì? Tôi nghiệm lại, dù tôi là có thể tiếp tục sống như con cá trong nước ở bên Pháp, theo cái nghĩa là không có cái gì là cản trở, ngoài cái việc tôi vẫn cầm cái hộ chiếu Sài Gòn lúc tôi ở bên đó, và rất khó tìm việc là vì người ta cứ đòi tôi là cái thẻ lao động, mà thẻ lao động thì phải có là quốc tịch Pháp, vân vân đó. Nhưng mà nói chung là về mặt là hội nhập lối sống và văn hóa Pháp thì hoàn toàn không có vấn đề. Nhưng mà ngay cả cái thời đó thì vì tôi tham gia cái phong trào sinh viên và người Việt gọi là yêu nước á, thì ngay lúc đó tôi cũng xác định mình là người Việt Nam. Và cái quá trình để mình tự khám phá lại nghĩa là mình là người Việt Nam nghĩa là như thế nào, thì rõ ràng là cả một quá trình. Nó không có đến ngày 1, ngày 2 đâu, mà chính trong cái hoạt động và trải nghiệm, giao lưu giao tiếp với mọi người Việt cũng với người nước ngoài á, thì bây giờ mấy chục năm sau tôi nhìn lại á, thì tôi thấy tôi đúc kết lại là gì? Là một, chưa bao giờ những đối tác nước ngoài bảo tôi là như người Pháp, không bao giờ. Họ nói họ thừa nhận tôi là người Việt Nam, nhưng mà tôi rất là à l'aise, nghĩa là tôi gọi là giao lưu hay là navigate, gọi là đi qua đi lại, giao lưu giao tiếp trao đổi với người nước ngoài, đặc biệt đương nhiên với người Pháp, mà cả
những người của nước khác một cách nó rất thuận lợi. Nhưng mà trong cái cảm nhận của khách nước ngoài, chưa bao giờ có ai nói là tôi là như người Pháp. Từ miệng của các quan chức Pháp chưa bao giờ. Thành thử cái đó để khẳng định cái gì? Từ ngay cái cách ăn mặc, cái cách cư xử, cái cách ăn nói, và luôn luôn chăm chăm muốn giúp cho người ta hiểu Việt Nam, biết cái hay của Việt Nam. Đó, thậm chí tôi nói thật, tôi ra Hà Nội, tôi ở cái mini khách sạn á, gần mini khách sạn, tôi ra tôi ăn bún chả. Đó. Thì tôi thấy đó là một cái quán chứ không phải một cái nhà hàng. Nên có hai du khách nước ngoài đang ngồi ăn bún chả mà họ không có biết cái cách phải làm như thế nào, mà cái cô phục vụ cũng không nói gì cả. Thế tôi đứng dậy, tôi chỉ nên lấy cái lá salad rồi làm như thế nào. Họ thích thú, họ cảm ơn. Nói cách khác, trong từng những cái cử chỉ của mình là mình muốn mở đường cho thế giới biết mình, hiểu mình, và có thể là hòa nhập những lúc họ đến với Việt Nam. Thành thử cái sự gọi là khao khát để cho, nhất là tại vì Việt Nam xuất phát điểm năm 75 thì phải nói quá đau thương, quá nghèo, quá thiếu tất cả. Cho nên cái hành trình của Việt Nam từ năm 75 á, phải nói là một cái hành trình gian nan. Nhưng mà chính vì nó gian nan như thế, mình không dám so sánh mình với những nước đã trải qua chiến tranh. Nhưng mà nếu so với tất cả những nơi đã kinh qua chiến tranh và xung đột á, và mất mát, thì phải nói cái hành trình hồi sinh, mình có thể dùng cái chữ hồi sinh của Việt Nam ngoạn mục. Nhưng mà hồi sinh đó phải xác định là gì? Nó không phải chỉ là vật chất. Hồi sinh đó là lấy lại cái hồn Việt, lấy lại cái hồn văn hóa, lấy lại có điều kiện để khẳng định và giới thiệu cái bản sắc Việt với những cái nội dung, những cái nội hàm hay và đặc biệt, riêng biệt của nó. Cho nên là kể cả cái thời tôi đang đi dạy, mà đặc biệt từ khi tôi ra làm đối ngoại, thì tôi cũng muốn dùng cái chữ navigation, tại vì là đúng là cái tôi đã làm mấy chục năm là gì? Suốt ngày là vì tôi có điều kiện hiểu thế giới đó, và dẫn dắt người nước ngoài thế giới đến với Việt Nam, thì tôi luôn luôn suy nghĩ là Việt Nam có cái gì đặc sắc, cái gì đặc thù, cái gì hay mà cần được giới thiệu. Đó. Mà cái đó là tôi nghĩ là đôi khi ít người chú ý. Tôi mới trả lời một cái phỏng vấn của báo Văn hóa cho kỳ hội nghị văn hóa toàn quốc sắp được tổ chức cuối tháng này thì phải. Thì trong đó tôi có nhắc một cái đề nghị mà tôi nghĩ hôm nay tôi muốn nói. Những người như Hùng nên nghe cái đề xuất của tôi, biết đâu là Hùng sẽ tham gia được. Tôi rất là bức xúc là thiếu một cái đội ngũ những người có ngoại ngữ giỏi, ngoại ngữ quốc tế đó, Anh, Pháp, vân vân á, là có thể giới thiệu tổng quát tổng thể về Việt Nam. Tôi đã được hay bị mời nói, ví dụ có một lần cái President's Organization, World President's Organization tổ chức những chủ tịch công ty lớn trên thế giới họ đến thăm Việt Nam cho một cái cuộc họp nội bộ của cái tổ chức của họ. Thế thì là tôi bị mời. Tôi nói tôi đâu phải là nhà kinh tế, nhưng mà họ giải thích không, họ sẽ có những cái buổi làm việc với sở kế hoạch đầu tư, với chuyên gia kinh tế này kinh tế nọ. Tôi mời bà là đến và dành nửa tiếng cái bữa cơm cái bữa cơm đầu tiên của họ, là bà thấy nên nói gì, giới thiệu gì về Việt Nam, bà muốn nói cái gì bà nói. Đó, thế thì mà tôi đã bị được rất nhiều lần cái đó.
tôi thấy đất nước ta vì là ra thế giới, ra ánh nắng mặt trời muộn hơn các nước khác, thì chúng ta phải chuyên nghiệp hơn, phải xây dựng một đội ngũ tinh túy, là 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 những người có gọi là công cụ kỹ thuật là ngoại ngữ, nhưng mà làm chủ được cái nội dung để nó giới thiệu đất nước một cách nó là thuyết phục, và nó ấn tượng để cho người ta tự kết luận đúng là Việt Nam, là nên đến Việt Nam, nên đến với Việt Nam, nên làm cái gì đó với Việt Nam hoặc là cho Việt Nam. Hùng biết không, tôi dự một cái gọi là cái brainstorm 2004, năm 2004, là sứ quán Mỹ mời tôi sang dự cái mini Davos của Mỹ tên là Brainstorm ở Aspen, ở Colorado. Thì ở đó họ nói thôi thì có cái diễn đàn, họ bảo cho bà 5 phút hay 3 phút chứ, 3 phút thôi, tại toàn các diễn giả rất là hàng đầu. 3 phút thì bà muốn nói gì về Việt Nam bà nói. Thì tôi nghĩ đây là cái cơ hội vàng, tại vì như vậy là gì, tự nhiên là giới thiệu về. Thì tôi không nói dài, tôi kết luận một câu thôi, tôi nghĩ phải có một cái gọi là tagline mà người ta sẽ nhớ. Mà năm 2004 phải nhớ rằng là đấy cũng đã hơn 15 năm rồi, thì tôi đã nói như thế này: Put Vietnam on your radar screen. Hãy đặt Việt Nam vào tầm nhìn của tầm nhìn của quý vị. Ý muốn nói Việt Nam xứng đáng để các bạn quan tâm. Đấy, thành thử người thanh niên Việt Nam khi navigate, khi ra thế giới thì nhớ rằng mình có cái nguồn gốc, và mình nên coi nó không phải là một cái gánh nặng, không phải là cái gì mà cần phải né tránh, mà ngược lại là một cái vốn mà phải biết thừa nhận và phát huy. Thì mỗi người sẽ làm một kiểu, nhưng mà và tôi thì có điều kiện làm một cách chuyên nghiệp, nhưng mà mọi người và mọi thanh niên có thể làm theo kiểu của mình, miễn là nhớ là phải đứng trên đôi chân của mình, là suy nghĩ bằng khối óc của mình, và luôn luôn giữ cái trái tim Việt, cái hồn Việt. Dạ, em cảm ơn cô. Em nghĩ là những cái bạn trẻ Việt Nam bây giờ các bạn có cái cơ hội hơn bao giờ hết trong chuyện mà tiếp cận một thế giới rất là rộng lớn. Tuy nhiên nó quá nhiều, nó quá nhanh, nó quá biến động, thì cái khả năng mà gọi là lạc lối á, thiếu tự tin á, nó sẽ diễn ra trong cái quá trình mà lúc mà cô 20 mấy tuổi á. Thì thật sự có lúc nào cô cảm thấy là cái bản sắc của cô á, và bản sắc của một người Việt á, nó bị biến mất hay là nó bị yếu hẳn đi khi mà tiếp xúc với những cái nền văn hóa khác không? Thì cái em muốn đúc kết ra á, em sẽ nói rõ cái mục đích của câu hỏi này á, đó là thì vậy là đâu là những cái bản lĩnh, đâu là những cái mà gọi là những cái tips để nhắc cho một cái người trẻ khi mà họ chắc chắn là người trẻ là họ muốn lao ra bên ngoài rồi, họ muốn hành động rồi, họ muốn khám phá rồi, và họ phải luôn luôn và cái khao khát á, của người trẻ luôn là cái thế giới ngoài kia, cái mà các bạn chưa được đến, chưa được thấy, và mình luôn bị cuốn hút bởi những cái lạ, những cái mới mẻ. Thì chỉ cái cách nào để trong cái quá trình khám phá đó mình quay trở về cái cốt lõi của mình dùng cái đó để mình enrich, có nghĩa là mình làm phong phú hơn cho bản thân, mình hiểu bản thân hơn, và mình hiểu được cái giá trị mà cái gốc rễ mà mình đang đại diện, giống như là quê hương Việt Nam hay là con người Việt Nam vậy đó. Em rất là muốn nghe cô chia sẻ về điều đó. Tôi nghĩ là cái vững chãi đó nó phải dựa trên một số giá trị mà được gọi là phát huy trong quá trình học từ nhỏ. Tôi lấy ví dụ,
tôi luôn luôn nhấn mạnh tự trọng. Tại vì tự tin dựa trên sự dốt nát á, thì đó là cái thứ vô duyên. Cho nên chúng ta muốn cho thanh niên tự tin, nhưng mà dựa trên hai chân: cái sự hiểu biết và sự tự trọng. Tự trọng có nghĩa là gì? Không nhất thiết chỉ vì có người cao tuổi hơn mà mình cứ phải cúi đầu. Người cao tuổi hơn mà nói bậy á, nói sai hoàn toàn á, thì mình cũng tìm cách mình nói lại một cách lịch sự lễ độ, nhưng mà nói lại. Chứ còn làm thinh theo kiểu Á Đông á, những lúc đó chưa chắc là hay. Nhưng mà đương nhiên có thể có những thanh niên Việt Nam cứ tưởng là để mình phải học Tây là gì, phản bác ngay một cách rất là Tây. Thì chính là cái nghệ thuật của giáo dục là gì? Luôn luôn có thể cất tiếng nói của chính mình, mà một cái tiếng nói là dựa trên sự hiểu biết, mà cũng có cái phương pháp và nghệ thuật. Và cái phương pháp và nghệ thuật đó theo tôi á, là văn hóa. Văn hóa đó là gì? Là văn hóa của gia đình. Ông cụ tôi phải nói là rất là xưa, mà may quá ông có đi học Tây. Xưa mà đi học Tây thành thử tôi có lẽ nếu mà nghiệm lại á, tôi thấy tôi có cái may mắn. Cho nên là gọi là xưa và nay á, thì tôi có được hưởng, là ta và Tây tôi cũng được hưởng, cho nên nó giúp cho tôi cái navigation. Thế thì chứ bây giờ đối với những trẻ em và đặc biệt thanh niên Việt Nam mà là cần phải tự định vị á, thì tôi nhắc lại những giá trị nền tảng á, đó là phải hiểu biết. Chứ dốt thì không, thì như vậy là bị lôi cuốn bởi phong trào, và nhất là phong trào theo kiểu là làm theo là số đông á, một cách mù quáng. Cho nên hiểu biết nó giúp cho mình lựa chọn, nó giúp cho mình là say yes hoặc say no. Thanh niên Việt Nam thấy đồ Tây đôi khi toàn say yes nhiều quá. Thế thì thoảng say no như thế nào, dựa trên cái gì? Thì trước hết là trên hiểu biết đó, và thứ hai dựa trên cái tự trọng. Em có thể thêm một cái ý vô là thêm cả sự tôn trọng và khiêm tốn được không cô? Đúng rồi, mình tôn trọng người ta tôn trọng mình gì? Dạ, đúng rồi. Hai chiều, đúng rồi. Trong mọi quan hệ giữa người và người, và trong mọi bối cảnh và tình huống, dù một bên là người Việt, bên kia cũng người Việt, dù một bên là người Việt và bên kia là người nước ngoài, thì phải có tôn trọng. Tôn trọng và tự trọng đó. Và tôi là người rất ghét những người khoe khoang, phải nói là rõ như vậy. Ta đã khẳng định cái thế đứng và giá trị của mình rồi, cần gì phải giới thiệu, cần gì. Cho nên marketing mà chuyên gia Hùng á, cần là cho những việc khác, cho bản thân mình theo tôi á là bình thường. Nếu mình vững chãi, mình có cái hay, thì chả cần mình tự nói. Nghệ thuật là gì? Người khác nói, người khác khen, người khác nêu, chứ không phải mình. Nếu mình đã là ở thế yếu rồi. Và cho nên là cái chữ khiêm tốn, có lẽ tôi dùng cái chữ, Hùng dùng cái chữ khiêm tốn, tôi sợ là chưa chắc gì nên nói như vậy. Tại vì tụi trẻ sẽ bảo mới nói là phải tự khẳng định, bây giờ bắt phải khiêm tốn. Thế thì ý tôi muốn nói như thế này: một người hiểu biết, một người đứng ở cái thế vững mạnh và tự trọng và được tôn trọng và biết tôn trọng người khác, thì tôi không tin là người đó sẽ không khiêm tốn theo nghĩa đẹp của chữ khiêm tốn. Chứ không phải khiêm tốn là cố tình là cái tác phong á,
không phải là cái tác phong luôn luôn khép nép hay là tránh né là gì đó. Nói cách khác, ý tôi muốn nói là người khiêm tốn vẫn có thể là cái người ăn nói hơi to, vân vân, chứ không nên hiểu khiêm tốn là cái người khép nép đó. Mà không phải cái người nói về cái giọng dịu dàng, mà không phải là người khoe khoang. Thiếu gì người khoe khoang mà ăn nói nghe có vẻ ôn tồn lắm, nhưng mà cái ruột là rất là khoe khoang, rất là tự cao, rất là coi thường người khác. Cho nên là còn tuổi trẻ đôi khi phong độ là hơi ồn ào sôi nổi, không có nghĩa là người ta không khiêm tốn. Thành thử tôi ở đây tôi chưa đồng tình hoàn toàn với cái nên nêu ngay cái chữ khiêm tốn. Cái khiêm tốn này nó sẽ là là hệ quả của toàn bộ cái gói giáo dục, cái bộ giá trị của cái giáo dục là đúng cách để giúp cho tuổi trẻ là ra với thế giới và khám phá bản thân cũng như là thế giới bên ngoài. Thế thì có lẽ để chúng ta gọi là trao đổi qua lại, tôi thấy nên chăng dùng chữ nghe có vẻ nôm na nhưng mà tôi thấy hay là biết điều. Chứ phải khiêm tốn. Biết điều là gì? Biết cái cao cái thấp, biết cái hay cái dở, biết mình ở đâu, cho mình biết là trước mặt mình là ai. Cái định vị á, cái là định vị tương đối, không phải chỉ định vị một cách trừu tượng thế giới bao la đâu, mà định vị là mình đang nói với ai đây, mình đang tương tác với ai đây. Thành thử biết điều là có nghĩa là mình xác định được rất nhanh là đây là đối tượng như thế nào, cho nên mình phải ăn nói ra sao, đúng không ạ? Thì cái đó là tôi sẽ gọi là phản biện với Hùng là tôi không thích cái chữ khiêm tốn lắm. Ít nhất trong bối cảnh này bình thường tôi rất đề cao, nhưng mà trong bối cảnh chúng ta trao đổi thì tôi thấy biết điều. Em đồng ý cô, em sẽ ghi cái từ biết điều vào từ điển của em để thường xuyên sử dụng. Và cô ơi, rõ ràng là khi mà trao đổi như vậy á, em thấy là thật ra ba cái phần mình nói là khám phá nè, định vị hay là reinvent á, làm mới bản thân á, thật ra là nó là quá trình như thế, nó không phải là theo thứ tự mà nó thật ra nó diễn ra song song. Ví dụ như quá trình định vị á, cái quá trình khám phá bản thân nó phải luôn luôn đi cùng với quá trình định vị, có nghĩa là mình phải hiểu thật sự là mình là ai, mình muốn hướng về đâu, giá trị của mình là cái gì, mà mục đích của mình là cái gì, thì cái quá trình khám phá đó nó mới có một cái kết quả, và nó khiến cho mình có một cái sự tập trung nhất định. Thì em lại tiếp tục dùng một cái mô hình nữa để mọi người dễ nhớ, đó là khi mà nói về định vị, mọi người ơi, có nghĩa là Hùng đang nói về em đưa ra một cái mô hình cô nhé. Thứ nhất là identity, có nghĩa là những đặc điểm bản thân là who I am á. Thứ hai nữa là những cái giá trị của tôi, my values. Thứ ba nữa là cái sự khác biệt, my differentiation. Và em bỏ vô cái vòng tròn ở giữa là cái purpose. Thì em cứ thích, tại vì em luôn luôn tin là cái mô hình tam giác, một cái mô hình gọi là nó cực kỳ hay, nó cực kỳ sâu sắc luôn. Và bỏ cái vòng tròn vô để thấy là nó có sự chuyển động, nó có engineering, nó có sự chuyển động và nó có sự navigating. Cô thì hoàn toàn nhất trí và hiểu như Hùng. Người ta có hỏi có một lần mình được phỏng vấn tại sao đang ngon lành ở bên Pháp mà lại dạy ở đại học bên Pháp, rồi tự nhiên bỏ về Sài Gòn lúc chiến tranh rồi vân vân, rồi ở lại, nhất là qua những năm tháng là tương đối khó khăn ngay sau 75. Thì tôi có một cái câu trả lời rất đơn giản. Tôi nói là tại vì tôi cảm nhận ngay rằng tôi về thì với cái đóng góp, cái tham gia của tôi ở quê hương á, thì tôi sẽ để lại một cái dấu ấn rõ nét hơn, tôi sẽ tạo được một cái sự khác biệt nhất định hơn là tôi tiếp tục làm một cái giảng viên đại học rất là êm ả ở bên Pháp, mà ở bên Pháp họ sẽ cảm thấy là
ở đây là một cái bà là học ở Pháp rồi ở lại định cư rồi, nghĩa là câu chuyện không có câu chuyện gì đặc biệt cả. Thành thử nói các tiếng Anh là I go where I can make a difference. Cho nên tôi không nghĩ đến tiền, tôi không nghĩ đến chức vụ, tôi chỉ cảm nhận là lúc đó là rõ ràng cái sống và hành động của mình ở đâu nó sẽ tạo được một cái sự khác biệt lớn hơn, rõ nét hơn, ý nghĩa hơn. Thế thì rất là dễ, tôi chọn về thôi. Cho nên là mấy cái thứ kia là tôi cho là thứ yếu. Thế thì như vậy là cái mô hình tam giác trong vòng tròn của Hùng á là rất là đúng. Gia đình cũng quan trọng, nhà trường quan trọng, đồng nghiệp bạn bè cũng quan trọng, nhưng mà cuối cùng quan trọng nhất là bản thân. Thế thì chúng ta phải quay về cái giáo dục bản thân, đó, khái niệm self-education. Như vậy là gì? Có thể thả đứa con vào cái trường đắt tiền nhất ở Sài Gòn rồi yên tâm. Nhiều cha mẹ cứ nghĩ tôi thả con tôi ở cái trường quốc tế rồi số 1 của Sài Gòn, yên tâm lắm. Không yên tâm đâu. Tôi nghĩ những cha mẹ họ tư duy đơn giản như vậy thì đúng là coi chừng. Có thể con họ cũng sẽ ok, cũng sẽ ổn, nhưng mà có khi con họ sẽ mất phương hướng. Cô cư dân ở chung cư của tôi bước vào tháng 7 với 2 đứa con tuổi cấp 1 đó, mà rất tự hào để cho con mình nói với nhau bằng tiếng, tiếp tục nói với nhau bằng tiếng Anh, và cô cũng trả lời luôn cho con mình bằng tiếng Anh trên cái đất Việt. Thì tôi muốn kể câu chuyện đó để nói lên rất khác bà cụ tôi ở Paris mà bảo con nói tiếng Pháp ở mẫu giáo, nhưng mà về nhà là con phải nói tiếng Việt với mẹ, với má đó, nói với đó. Thành thử để nói lên là nếu cha mẹ mà con hơi mất phương hướng thì làm sao mà giúp cho con mình định vị được. Định vị thì tôi nghĩ là gì? Luôn luôn cái tự trọng đó rất quan trọng, và tự tin một cách như tôi nói là vững chãi. Lại kể chuyện khác, cái lúc tôi ở Pháp về, tôi có tôi dạy lại ở Đại học Sư phạm, và tôi dạy ở trường Marie Curie là trường Pháp ở Sài Gòn thời đó. Thì tôi dạy Anh văn. Thì có cặp vợ chồng Pháp mà dạy Anh văn á, sau đó là cũng kết bạn. Thì họ nói với tôi, họ bình luận Ninh biết không, lúc tuổi này lần đầu tiên thấy Ninh băng qua sân của Marie Curie, Ninh có biết tuổi này nghĩ gì không? Tuổi này nghĩ cái cô này không ai có thể dẫm lên chân cô ta được. Nghĩa là chưa kịp nói với nhau, nhưng mà ngay cả trong cái năng lượng của mình như thế nào vậy, cái cô này personne va lui marcher sur les pieds, nghĩa là không ai có thể dẫm lên chân người cô này được. Thành thử ý tôi muốn nói là cái giáo dục nó nhiều khía cạnh lắm, cho nên mình xem con mình là nó tự tin không phải vì hắn khoe là nó đang học trường gì, mà nó tự tin vì nó biết nó muốn cái gì, nó làm cái gì, và cái đó là nó có thể hữu ích cho nó cái gì, vân vân và vân vân. Đó, thành thử đấy, cái gọi là tam giác trong cái vòng tròn này, tôi cho là một cái ý hay mà nên phát huy trong cái giao lưu đối thoại với các cha mẹ. Còn cũng phải gọi là nhắc nhở các trường phải là cái nơi tạo những cái điều kiện và môi trường như vậy. Còn tôi nghĩ là phải tạo điều kiện để cho người trẻ có thể là đối thoại, tâm sự. Tại vì đối thoại, tâm sự, kể chuyện thì nó mới làm sáng tỏ vấn đề. Cho nên là ở bên các nước phương Tây á, thì người ta lại rất khuyến khích là
là gọi là phản biện hỏi rồi phản đối, phản biện vân vân, thì đương nhiên chúng ta cũng khuyến khích cái điều đó, nhưng mà đó là trong khuôn khổ của cái lớp học. Còn ý tôi muốn nói, ngoài giờ học cũng phải có một cái môi trường và điều kiện để cho cái quá trình đó được tiếp diễn ở trong cái bối cảnh khác. Cho nên ví dụ một đứa trẻ nó về nhà không bao giờ thấy nó giao lưu với bạn bè gì cả, nó chỉ có đến trường rồi nó về, thì cha mẹ chắc cũng nên cảm nhận là hình như có vấn đề gì đó. Cho nên là những cái hiện giờ với cái Covid này nhiều người họ đề cập đến cái gọi là mental health, cái sức khỏe tinh thần á, thì tôi cho cái đó quan trọng. Ông anh ruột của tôi quá cố rồi á, nhưng mà cái lúc ông 15 tuổi, ông bị trải qua một cái giai đoạn kỳ lạ. Ông học tốt, nhưng mà ông đi học về cái trong nhà ông không nói một câu với cha mẹ, ông chỉ nói về tuổi này anh em thôi. Còn với cha mẹ đấy, cái giai đoạn khủng hoảng như thế nào mà không có nói với cha mẹ một câu. Thành thử ý tôi muốn nói là gì? Cái gọi là hình thành và định vị con người á, nó không chỉ dựa vào nhà trường, nó phải dựa vào toàn bộ cái môi trường sống, môi trường xã hội, môi trường cộng đồng của đứa trẻ. Thành thử đứa trẻ mà ví dụ được tiếp xúc với những thành phần rất khác nhau sớm á, thì tôi cho là hay. Đó, khi nãy tôi kể câu chuyện nông dân á, tôi cũng đùa đâu, nếu có điều kiện. Nói thật, Hùng thì không biết, mà năm 75 lúc gọi là mới hòa bình lập lại và mới giải phóng thống nhất đó, là lại có cái việc là đi thực tế ở nông thôn. Tôi được ăn là chuột đồng đấy, tại vì lúc đó là tôi phải giáo viên chủ nhiệm phải đưa lớp sinh viên đi về nông thôn, và đi về nông thôn nếm các kiểu, nếm cả ăn chuột đồng đó. Ý tôi muốn nói là cha mẹ cũng nên chú ý cái việc là bốc con mình ra khỏi cái cung gọi là êm ả, là comfort zone á, cái cung êm ả mà hàng ngày con của mình được sống. Tại vì khi nãy Hùng có đề cập đến giới trung lưu, thì rõ ràng hàng ngày cuộc sống của chúng nó là mà nhất là gì, đương nhiên có những cha mẹ rất là tân tiến, cũng cho con học nhạc rồi thể thao, nhưng mà có kỳ về cộng đồng và xã hội cần chú ý đó. Thì đó, một số ý bổ sung với cái ý mà tôi rất là ủng hộ của Hùng đấy. Dạ, em thấy thế này nè cô, có nghĩa là em nghĩ ngày hôm nay á, với cái sự phát triển của công nghệ, của internet á, cái khả năng tiếp cận thông tin á, nó rất trở nên lớn và nó lớn hơn bao giờ hết, và dẫn tới mình thấy là một cái lực lượng, một cái tầng lớp phụ huynh cũng em gọi là intellectual parents, có nghĩa là những cái phụ huynh mà họ có tri thức á, họ cũng chủ động tìm hiểu hơn. Em nghĩ là cái mô hình về gọi là giá trị nè, xây dựng cho con biết là giá trị của mình, rồi sự khác biệt của con, và được định hướng con trên một cái mục đích á. Mình rõ ràng khi mình đặt cái mục đích nó vô là cái vòng tròn trung tâm á, mình hiểu là tất cả mọi thứ của con là để từ cái giá trị của con, từ sự khác biệt của con, từ cái identity của con, cái căn tính của con á, là để giúp con đi càng lúc càng đi trên cái định hướng của cái mục đích đó. Nhưng mà cái em thấy thiếu sót á, em nhận ra luôn trong đầu em khi em nhìn lại cả các truyền thông về văn hóa, rồi về cả hoạt động giáo dục á, ngay cả ở những cái nơi mà em gọi là nền giáo dục gọi là khai phóng nhất á, thì em thấy là mọi người, đặc biệt ở những cái đất nước như mình á, mình rất là lơ là cái khái niệm gọi là identity. Có nghĩa là cái bố mẹ, em có cảm thấy là bố mẹ dành không đủ thời gian để cho con cái biết là đôi khi con sinh ra có những thứ con ảnh hưởng từ gia đình nè. Con sinh ra ở Việt Nam, ở Á Đông là con đã có những cái ảnh hưởng đó rồi. Ảnh hưởng đó dĩ nhiên có tốt có xấu, nhưng mà rõ ràng đây là cái điểm gọi là điểm identity của mình, điểm độc đáo của mình.
điểm khác biệt có giá trị của mình và nó có chiều sâu của mình. Thì em thấy đây là rõ ràng là những nhà làm giáo dục như làm bố mẹ mình đang chưa dành đủ thời gian để giúp cho con em mình hiểu về identity, hiểu về cái căn tính, để từ đó nó có cái gốc rễ đủ sâu để nó phát triển đi tiếp. Giống như em kể câu chuyện cá nhân của em mọi người lúc mà mọi người luôn khi gặp em, mọi người hỏi là Hùng học từ Mỹ về hả, học trường Ivy League nào, thì em bảo không, em dĩ nhiên em cũng có một chút thời gian học ở Mỹ, nhưng mà nói thật là em luôn nói mọi người là em là 99% là kết quả của giáo dục Việt Nam. Và em cũng luôn rất là tự hào là gia đình của em thì xuất phát từ một gia đình mà nó thật ra là không được nói Trung luôn nữa, gia đình nghèo, nhưng mà rõ ràng là em thấy là những cái identity đó của mình á, bởi vì em quen từ nhỏ đến lớn là chuyện tự học nè, rồi học cái cách mà vượt qua khó khăn nè, rồi học cái cách mà mình phải luôn tìm cách, mình luôn thiếu thốn điều kiện để mình trân trọng cái cơ hội được học lắm. Rồi nhà em thì cũng rất là yêu nước, nên tự nhiên mọi thứ nó xây ra những cái nét đặc, gọi là những cái pattern, những cái identity của em. Và trong cái quá trình mình đeo đuổi cái mục đích của em thấy là khi em hiểu được điều đó, khi em trân trọng điều đó, em tự hào về điều đó, thì em phát triển tốt hơn. Thực ra sao em rất vui được nói chuyện với cô á, và em cảm giác cô sẽ là một những người mà thật sự là có phù hợp nhất và truyền cái cảm hứng nhất để cho các bậc phụ huynh, những nhà làm giáo dục của Việt Nam á, quan tâm nhiều hơn là làm sao nuôi dưỡng, xây dựng cái sự nhận thức, nuôi dưỡng cái sự tự hào về cái identity, về cái căn tính của mình đó, và hiểu được cái tầm quan trọng của chuyện là rễ nó càng sâu á thì cái cây nó vươn được càng cao, và đó là cái thứ mà mình chưa có chú trọng. cái ý đó của Hùng thì cô hoàn toàn chia sẻ, và cô thì thích kể chuyện để thuyết minh. Kể chuyện thứ nhất là có cái anh bạn, anh nói anh có một thời kỳ cô con gái là khủng hoảng bỏ học ở lớp 11 hay gì đó, anh cứ than thở cái chuyện đó. Rồi có một lần anh đi công tác ở bên Úc, thì anh nói lúc đó mình mới biết là mình ít khổ sở hơn cái ông trưởng đại diện hàng không Việt Nam tại Sydney. Tại sao? Tại vì ông trưởng hàng không Việt Nam là ông đi khắp nơi, hết mấy năm ở đây đến mấy năm ở. Thế là đứa con á, trở thành mất gốc nhảy. Thì nghe nói là có một hôm là con bé nó đi trước rồi, hàng dán 2 cái sticker vàng, 2 cái dán giấy vàng. Cái thứ nhất nó tuyên bố không phải xin rồi bàn bạc gì với cha mẹ, tối nay 7 giờ con tổ chức sinh nhật với các bạn của con ở đây. Sticker thứ hai, đề nghị trước 7 giờ bố mẹ ra khỏi nhà, và tất cả cái đó bằng tiếng Anh. Thế thì cái ông bố của Việt Nam, ông nói trả giá cho cái việc là đấy, con như là mất gốc, nó thành một cái đứa Úc chỉ có con giá vàng, chứ còn cái cách hành xử và cái giá trị thể hiện qua cái cách hành xử đó của nó là Âu hóa, Tây hóa như số đó đó hoàn toàn. Thì lúc đó cái ông bạn của cô bảo em ơi, mình tưởng mình khổ vì con mình bỏ học lớp 11 đó, nhưng mà đúng là đứa con mất gốc kia mà cha mẹ là đã để chuột khỏi tay, bây giờ muộn quá rồi. Bây giờ cái đứa thanh niên đó chỉ còn cách là hoặc là mất hẳn, trở thành người Úc, người Mỹ, người Anh, nhưng mà còn nếu không á thì phải vấp, phải ngã, thì may ra sẽ tự khám phá lại bản sắc và mình là ai, và mình không thể chối bỏ cái gốc của mình được. Thì ý tôi muốn nói là gì? Có người muốn từ bỏ gốc gác và bản sắc của mình, nhưng mà cũng có những người lội ngược rằng đang sống ngon lành ở nước ngoài, nhưng mà họ cảm thấy the pull, cảm thấy mình muốn tìm hiểu cái đất nước, văn hóa, gốc rễ của cha mẹ mình, và tới nơi thì hắn kết luôn
đó. Thì tôi nghĩ là họ đã tìm được con đường, họ đã tìm được bản thân đó. Thì câu chuyện đó là kể để cho điển hình, chứ còn trên thực tế mỗi thanh niên cũng nên tự đặt câu hỏi như là Hùng đặt vấn đề là mình là ai và quê hương là ở đâu. Hùng có nhớ là có thời kỳ toàn tung lên cái khái niệm borderless world, một cái thế giới mà không có biên giới, cứ làm như là các quốc gia dân tộc sẽ tan biến cái bản sắc và cái định vị dân tộc. Ngày hôm nay cái populism á, trời ơi, người ta toàn ở Pháp, ở Mỹ, ở các nơi toàn khẳng định mình là ai, dân tộc á. Huống chi là thế thì trong một cái thế giới là vừa toàn cầu hóa về kinh tế, về thương mại, về công nghệ, về giao du lịch rồi làm ăn, nhưng mà cái con người cuối cùng cũng phải biết mình là ai, mình thuộc về đâu và mình cần thuộc về một nơi đó. Thì mình phải thuộc về một nơi, thì mình chọn, có người thì chọn là thuộc hẳn ở nước ngoài dù sinh ra ở Việt Nam, nhưng mà số đông thì vẫn sống ở đây đó, vẫn sống ở đây thì họ phải khẳng định cho được. Một ý cuối cùng, một cái câu chuyện cuối cùng để thuyết minh cái này, khi tôi nói là phải xác định cái bản sắc thì mình phải biết là tiếp cận cái vốn giá trị văn hóa gốc của mình. Không phải nó ngưng đọng hoàn toàn, để cho nó ngưng đọng hoàn toàn, nó chết cứng khô cứng đó đâu. Có một hôm là tôi được mời phát biểu một cái cô giáo và một cái giảng viên đại học bên Mỹ, và nói có cái lớp về Việt Nam học gì đó, là bà mời tôi là nói về sinh viên Mỹ. Thế là tôi đã chọn cái chủ đề là gọi là thờ cúng ông bà. Thì tôi đã giải thích với họ là tôi là người vô thần, nhưng mà tôi rất là đúng ngày tôi tổ chức giỗ bên chồng, bên ngoài, bên nội, vì tôi quan niệm đây là một cái phong tục hay để mình giữ trong cuộc sống hối hả, gọi là gấp gáp của cuộc sống hiện đại, nhất là đô thị á, thì có những họ hàng hơi xa hơn một chút, không bao giờ gặp. Thì đó là trong một năm nếu mà không có cái dịp giỗ hoặc đám cưới, nhưng mà dịp giỗ thì là định kỳ, chứ còn đám cưới thì có thể không. Thế thì tôi quay cái đó là cái cơ hội để giữ cái mối quan hệ, được giữ thông tin liên lạc với họ hàng đó. Và tôi thấy tôi nói chuyện với nước ngoài nhiều lắm. Tôi giải thích, tôi nói ở bên New York, the city that never sleeps, 10 mấy triệu dân, người ta có thể chết vì cô đơn. Cho nên là chính mình định vị được bản thân, mình gắn bó được với một cái quê hương, với một giá trị, và giá trị thì phải thể hiện bằng là phong tục truyền thống, lối sống, cách sống với nhau, cách giao thiệp với nhau đó. Thì khi tôi giải thích cái chuyện là cái gọi là kỳ dỗ ở Việt Nam á, thì họ phát hiện, họ cứ tưởng cái này là tôn giáo. Tôi nói không, nó không phải là tôn giáo, nó là phong tục. Thứ hai, ý nghĩa của nó là cái gì? Cái này không phải cái chữ, cho nên tôi nói là tôi không dùng cái chữ worship mà commemoration thôi, chứ không phải worship, đúng không ạ? Đó, thành thử là khi tôi giải thích như vậy, bà ta như là khám phá, nhưng mà tôi nói chính cái phong tục đó những cha mẹ Việt Nam phải hiểu và đừng phản bác thôi. Đồ cổ đó mình cái này thôi, ông bà còn sống thì mình chiều ông bà, còn đến phiên mà ông bà thăng thiên thì thôi mình chả cần. Như tôi nói, tôi vô thần, tôi sống và làm việc ở phương Tây lâu, tôi giao lưu với nước ngoài suốt ngày, mà
tôi vẫn ở bên nội là họ rất quý tôi vì họ thấy cái bà mà đi đây đi đó suốt ngày. Nhưng mà ngay cả khi tôi về Sài Gòn, một hàng năm tôi bay ra để tổ chức giỗ cho bên nội ở Hà Nội, và từ cái chỗ đó thì gia đình bên nội họ rất là quý trọng tôi đó. Cho nên là gì, cái cách làm như vậy tôi cho là Á Đông, mà Á Đông theo nghĩa đẹp. Tại vì Á Đông cũng có những phong tục không hay, nhưng mà Á Đông phải biết cái gì hay của Á Đông để mình trân trọng, để mình gìn giữ và mình phát huy, thì cái đó là cha mẹ phải chú ý. Em nghĩ là thật ra mà nói, nếu mọi người mà hiểu và đặt cái sự chú ý vô cái tầm quan trọng của chuyện identity á cô, người ta sẽ tìm được rất nhiều câu trả lời luôn. Để trước khi đi đến cái phần cuối cùng thì mình sẽ đi đến một cái mô hình nữa, bởi vì do cái trạm giáo dục sẽ nói rất nhiều về cái how to của cái cách thức á, thì em lại đưa ra một mô hình tiếp. Em nghĩ là một cái mô hình này nó là mô hình gọi là know, do and be. Thì em theo em tìm hiểu á, cái no nó giống như là của giáo dục truyền thống á, có là dạy tập trung một cái no, dạy rất là nhiều cái lượng kiến thức mà đôi khi á thật ra là học sinh cũng chẳng thể nhớ nổi, cũng chẳng thể tiếp thu nổi. Rồi mình đi đến cái do á, em tìm hiểu thì đó là một cái hệ quả của giáo dục đến từ nền sản xuất công nghiệp, cái mà thế giới đã trải qua mấy thập kỷ á. Vì khi ở giáo dục công nghiệp á, thì người ta quan tâm đến cái do, về những kỹ năng mà làm mọi thứ nhanh, chính xác, ít lỗi nhất có thể trong thời gian ngắn nhất có thể để mình gia tăng cái năng suất lao động. Rồi nhưng mà bây giờ mình quan tâm cái mà rất là quan trọng, đó là cái B. Again nó cũng quay lại cái navigation đó cô, nó quay lại cái, nhưng mà nó more về câu chuyện là self navigation hơn. Nãy giờ thì mình rất là phân tích là thứ nhất là bố mẹ thì đừng có đổ hết trách nhiệm lên nhà trường, mà bố mẹ phải hiểu là cái môi trường giáo dục nè, môi trường ở gia đình nè, môi trường, thậm chí môi trường bạn bè nè, môi trường cộng đồng là rất là quan trọng với con, để giúp cho con nó phát triển cái khả năng, cái quá trình hành trình gọi là khám phá, tìm hiểu bản thân, định vị bản thân và làm mới bản thân. Nhưng mà bây giờ mình quay lại cái trách nhiệm của một đứa trẻ, đó là nếu khi đứa trẻ nó quan tâm nhiều đến cái chuyện là be á, có nghĩa là hiểu hơn về những cái trạng thái của mình đó, thì nó sẽ rất là hữu ích. Khi mình dùng từ là know, do, be thì bản thân know là biết hoặc không biết, do là một cái hành động nó sẽ được hoàn thành, nó sẽ còn cái be nó là cái trạng thái mà nó thể hiện được cái chuyện. Khi mình hiểu từ be á, giống như em đồng ý với cô là nó là một cái hành trình không ngừng thay đổi. Thật ra mình ngày hôm nay đã khác mình ngày hôm qua rồi. Và chữ be á, mình hiểu chữ be mình sẽ thấy được là lập tức em muốn gợi ý đến một số cái tính từ á, để những cái bạn trẻ mà nghe cái buổi chia sẻ của cô á, nắm là khi mình nói từ be là thứ nhất là mình phải hiểu là đó là authentic, original, có nghĩa là rất là thật, rất là nguyên bản. Thứ hai đó là progressive, có nghĩa là nó không ngừng thay đổi, nó không có nhất thành bất biến. Cái thứ ba nữa là đôi khi nó cần một cái gọi là be courageous, có nghĩa là rất là dũng cảm. Tại vì thật ra em rất muốn xoáy vào cái ý này á, tại em nghĩ đôi khi á phải phản biện ngay Hùng ơi, cũng như khi nãy cô phản biện cái món khiêm tốn mà cô đề nghị nên nói là biết điều á. Courageous trong trường hợp này á thì nên thay bằng cái ý là self-belief. Đúng rồi. Self-belief có nghĩa là gì? Cái này là self-belief là nền tảng cho cái tự trọng mà chúng ta có đề cập trước đó. Cái self-belief là biết như thế này: tôi là người khuyết tật, nhưng mà tôi chân là không sử dụng được, nhưng mà tay thì tôi đàn piano là có khi tôi sẽ được giải quốc tế đấy. Cho nên cái self-belief về tất cả các mặt, thì trong cái self-belief, cái identity, cái bản sắc, cái mình là ai, nó phải dựa trên và nó phải tạo một cái self-belief. Chứ còn ví dụ có những người lại tự ti thừa nhận mình là người Việt, chết sợ không? Tôi là tối kỳ đối với tôi. Đúng là người Việt xấu là có đấy, cũng như người Mỹ xấu có, người Pháp xấu có hết. Dân tộc nào cũng có những cái mặt xấu, tiêu cực, không hay. Nhưng mà nếu chị thấy cái mặt đó để mà tự ti thừa nhận mình là người Việt á, đấy, có cái câu chuyện mà tôi trả lời phỏng vấn đây đó tôi đã kể rồi. Có một lần có một thanh niên thừa nhận với tôi: cô thấy cái cảnh mà
mấy cái đoàn du lịch của ta mà xếp hàng ăn buffet rồi chồng chất trên đĩa là một mớ thức ăn để rồi về bàn ăn được có một phần phải bỏ lại, rất là phung phí và thô thiển đó. Thì cho nên là thỉnh thoảng có người hỏi em là nước nào, có khi em lại nói em Philippines hay là em Thái Lan. Thì tôi mới nói này em ơi, cái hiện tượng đó đúng là dở, nhưng mà để cô kể là Pháp nó chê là du khách Mỹ ồn ào, cho nên là sẽ có du khách. Thứ hai là gì, tôi thấy á, tôi ở Paris để đi xem opera là đàn ông mà không có cài bát thắng cho vào, nghĩa là mỗi nơi đều có những quy định quy tắc phong tục. Thành thử khi tôi thấy những cái cô du khách quần sọt rất ngắn rồi áo 2 giây á bước vào ngôi chùa rất là nghiêm nghị á, thì tôi nghĩ là những cô Tây đầm đó là không có văn hóa đó, không có văn hóa. Vì rõ ràng họ bước vào cái chỗ thờ tự, họ thừa biết cái cách họ ăn mặc là để đi thoải mái dọc phố hoặc là bờ biển. Thành thử tôi nghĩ là tôi mới nói về cầu ta thôi mà. Em ơi, em có thể chê bai mấy cái đoàn du lịch đó, nhưng mà cái ứng xử của em là tự nói mình là người nước khác á, rất là vô duyên em. Nó chả giải quyết được vấn đề, rất là vô duyên. Người Thái cũng sẽ có cái mặt này mặt kia, rồi người Philippines cũng sẽ có mặt này mặt kia, cho nên em có giải quyết được vấn đề đâu. Cho nên là cứ thừa nhận cái hành vi đó là vô duyên. Cái hành vi gọi là chất thức ăn đầy trên đĩa ở một cái chỗ mà ăn buffet á, khi đi du lịch đó. Nhưng mà đi phủ nhận mình là người Việt thì không thể chấp nhận được. Tự ti đến mức là thậm chí không thừa nhận mình là người Việt, mà tự ti là đi nhận mình là người nước khác. Thì cái lần đó tôi nói về thanh niên là đấy không phải là giải pháp, cho nên là đấy, self-belief. Có lẽ self-belief là gì? Tại vì mình chưa suy nghĩ tới, thấu tới để thấy là cái hay, cái vững chãi, những giá trị rất đáng là gìn giữ và phát huy trong cái hồn và cái tính chất Việt á, thì là bản sắc Việt, thì mình phải tự tin bằng cách là, cho nên vì vậy cái mỗi ba cái vế đó nó gắn với nhau. Phải hiểu biết, phải suy nghĩ, phải tìm hiểu tổ tiên, rồi cái văn hóa của mình nó có cái gì hay, có những cái phong tục gì là hủ tục gì là dở đó. Thế thì cái hay đó làm thế nào mà phát huy, còn hủ tục kia thì nên bỏ thôi đó, hoặc là đẩy lùi vân vân. Thành thử ba cái vế đó nó gắn với nhau. Hiểu biết để mà có thể là tự tin mà xác định và phát huy cái bản sắc và cái hồn Việt của mình. Thật ra quay lại đúng có nghĩa là nó again một lần nữa đó là câu chuyện của authenticity, câu chuyện của progressiveness và câu chuyện của self-belief, đúng không cô? Đó là ba những cái từ mà thật ra em nghĩ là những cái từ mà sẽ giúp cho những người bạn trẻ ngày hôm nay, các bạn ấy sẽ biết cái cách gọi là navigate, gọi là định hướng, định vị mình tốt hơn trong cái thế giới hiện tại. Em muốn đổi một cái framework một chút, reframe lại cái model em vừa nói á, để mình nói qua cái câu chuyện reinvent. Đó là mình đang nói model mình là no, là do, là be. Thì em nghĩ rằng á, em rất muốn chia sẻ với cô, những cái người làm giáo dục và cả những bạn trẻ nghe cái section này á, sẽ mình thử mình chuyển từ no sang understand, từ thay vì từ biết sang hiểu, rồi từ do sang recreate, có nghĩa là tạo ra và thậm chí là làm mới. Và như chữ be thì nó lại không đổi, có nghĩa là đó là cái mô hình mà em nghĩ là nó sẽ understand, recreate và be nó sẽ là cái mô hình mà nó sẽ giúp các bạn trẻ
làm tốt hơn cái chuyện mà là khám phá và định hướng bản thân. Và nó cũng quay tới cái ý nữa là tại sao nãy giờ em cứ nói cái, thật ra tại sao em nghĩ tới cái từ can đảm á, không biết không, nghĩa là em đồng ý với cô, cái gốc rễ đó là self belief, đó là phải tự tin vào bản thân. Nhưng mà cái mà em thấy là bây giờ người trẻ đây họ có quá nhiều áp lực, họ có quá nhiều căng thẳng, thì cái mà giờ họ sợ là không dám chấp nhận rủi ro nè, đôi khi không đủ dũng cảm để làm cái thứ mình tin đó. Thì em rất muốn nói cái ý ở đây là nãy giờ mình cứ nói đi nói lại là không có gì nhất thành bất biến, mà mình có hoàn toàn có quyền làm lại. Và mình phải nhìn nhận ra thật ra đôi khi mình làm sai chưa chắc là sai. Thật ra cái sai và cái đúng là cái khái niệm nó rất là mơ hồ, đôi khi mình học được từ cái sai đó. Thì cái mà thật ra em hy vọng là qua cái buổi chia sẻ của cô thì các bạn trẻ sẽ cảm thấy tin tưởng bản thân hơn, các bạn ấy có tìm hiểu về cái identity, cái bản sắc của mình nhiều hơn, các bạn ấy dám thử nghiệm, dám trải nghiệm trên một sự hiểu biết, một sự tự trọng và tôn trọng, để mà các bạn ấy chấp nhận chuyện các bạn ấy có thể sai nhất thời, hay là gọi là không được thành công nhất thời, để mà các bạn ấy có thể tự tin đeo đuổi, vì các bạn ấy đó là cái quá trình mà bạn ấy hiểu hơn bản thân. Đồng thời các bạn ấy có thể reinvent, làm mới bản thân được. Thì tại vì trong cái reinvent á, thì mình nói rằng em cũng cố gắng tách nó thành ra 3 cái gạch đầu dòng để các bạn ấy dễ hình dung. Thứ nhất là các bạn ấy phải luôn biết là phải tạo ra giá trị gia tăng, phải add values. Cái thứ hai nữa là các bạn ấy phải thích nghi, học cái cách adjust. Và cái thứ ba nữa, các bạn ấy phải học cách là không phải là làm lại đâu, mà học lại, đặc biệt trong cái tương lai bất định và có sự biến đổi rất phía trước đó. Thì em rất là muốn hỏi cô cái từ gọi là relearn, học lại á cô. Và đặc biệt em rất muốn biết, em sẽ trả câu hỏi này về chút xíu, rồi là vậy trong gia đình đó cô, thì cô sẽ nuôi dưỡng cái khả năng gọi là định hướng hay là tự định hướng, và khả năng học lại của thế hệ như thế nào? Thực ra tiếng Việt từ sau 75 có cái chữ đổi mới. Yeah. Mà đổi mới lúc đó cô nhớ là tranh luận trong cán bộ đối ngoại dịch ra sao qua tiếng Anh á, có người chỉ dùng cái chữ là renovate. Cô mới thấy nên dùng cái chữ reform and renewal. Nghĩa là làm mới đấy đó, đổi mới thì làm mới. Thế thì trên thực tế là làm mới không có nghĩa là đẩy hết đồ trên bàn vứt đi hết rồi đi mò cái gì, những nguyên vật liệu mới hoàn toàn. Mà hiểu là cái đổi mới á là có sàng lọc, có cái mình phải thấy dở lắm, sai lắm, không cần nữa, phải mạnh dạn đó. Phải mạnh dạn, nhưng mà đòi hỏi cái gì? Vừa mạnh dạn vừa gọi là sáng suốt, judgment. Đôi khi đó, vì vậy cái này nó phải áp dụng cho cuộc sống và giáo dục thời Facebook và Google. Lúc xưa là thiếu thông tin, dữ liệu. Ngày nay cái biển cả ngùn ngụt của thông tin và dữ liệu, nó là đang gọi là tạo một cái, vừa là cơ hội nhưng mà thường xuyên là một cái pressure. Chọn cái gì đây? Nói thật, bước vào một cái buffet mà còn trăm món thì tráng ngợp rồi, không biết là ăn cái gì nên thế nào, đúng không ạ? Nói một cách nôm na như vậy. Thành thử cái challenge, cái khó khăn của tuổi trẻ bây giờ là thừa thông tin nhiều. Thành thử tôi muốn nhấn mạnh judgment. Cái hiểu là ở chỗ đó. Thôi thì hiểu là ở đây thực chất là judgment. Cái gì cần, cái gì không còn cần, cái gì nên, cái gì không nên, cái gì hay, cái gì dở. Và phải có method. Phải có method. Thì cái method đó thì tôi thấy là nên dung hòa khoa học tự nhiên và nghệ thuật và khoa học xã hội nhân văn.
Tại vì cái hôm trước khi tôi chia sẻ xung quanh cái EQ, giáo dục cái EQ á, trí tuệ cảm xúc á, thì tôi có nói một ý nhưng mà hầu kỳ họ bỏ mất cái ý rất quan trọng này. Tranh thủ diễn đàn của Hùng, tôi nói lại vì cái này quan trọng cho cái hiểu biết của thanh niên. Tôi có nói cái ý như thế này: đừng nghĩ rằng cái đẹp là đặc quyền và độc quyền của nghệ thuật và xã hội nhân văn. Khoa học tự nhiên cũng có cái đẹp. Trong con mắt, có lẽ là vì chồng tôi là nhà toán học mà Ngô Bảo Châu á, là Ngô Bảo Châu chắc chắn có cái loại phương trình nào đó mới gọi là giải được á, thì người ta sung sướng như là mình đứng xem một cái bức tranh của một master đó, một cái kiệt tác tranh hay là nghe Đặng Thái Sơn. Tại sao cái cảm nhận cái đẹp chỉ có bên nghệ thuật và khoa học xã hội? Khoa học tự nhiên nó cũng là khám phá, mà đã khám phá thì có sáng tạo. Mà khi mình sáng tạo được á, mình tìm được, mình sáng tạo được thì mình sung sướng, mình hạnh phúc, mình cảm thấy đẹp quá, hay quá đó. Thành thử tôi thấy là gì, tụi trẻ đôi khi bây giờ cơ hội về thông tin, về mở ra cửa ra thế giới quá rộng lớn, cho nên bài toán đã thay đổi. Lúc xưa làm thế nào cho con tôi nó mở được cái cửa, hé được cái cửa này để đi đây đi đó. Bây giờ thậm chí chưa kịp đi thật sự với cái hộ chiếu mà lên mạng thì đi khắp nơi rồi, nhưng mà đi mà không có cái đó, cái đèn đó, tôi nghĩ như thế này: soi đường á, không phải đèn của người khác đâu, đèn của chính cái bộ óc và trái tim của mình. Nó sẽ, cho nên thế này, bảo vệ trẻ em tốt nhất đó, khi mà trẻ em đó nó có nguyên một cái bộ giá trị nó vào đầu, vào trái tim, vào máu và hiểu biết của nó rồi. Chứ còn cha mẹ nào mà kè coi chừng có nơi rồi quay chừng có nơi, cái chuyện như thế không thực tế. Cho nên vì vậy cái bài toán nó phải integrate của giáo dục á, đặc biệt cả nhà trường lẫn gia đình và cả giáo dục ngoài xã hội, các phương tiện truyền thông, trên mặt báo thế nào thế kia đó. Thế thì phải làm cho đứa trẻ và thanh niên á, là tự biết soi đường, tìm cái hay, cái mới, cái đúng, và tránh hoặc là phản bác cái đen tối, cái sai, cái unauthentic. Giữa fake và authentic là cả một bài toán rất lớn. Nếu mà dạy tiếp cận với mạng internet, nên đưa thử hai thứ để hỏi một đứa trẻ which one is fake, which one is authentic. Yeah. Ý tôi nói là, và ở đó là sẽ có là chính cái đó là tư duy phản biện, mà không phải là tư duy phản biện là tranh luận đâu, mà judgment. Mà tư duy phản biện là phải có cái judgment, cái khả năng là xác định, khả năng đánh giá cái gì trúng, cái gì sai, cái gì hay, cái gì dở, cái gì hài, cái gì tốt đó. Yeah. Vân vân và vân vân. Thành thử tôi nghĩ là trong cái câu chuyện là học và giáo dục đúng là một cái quá trình khám phá, hiểu biết để mình tự khẳng định bản thân, mà để hiểu biết và tự khẳng định bản thân trong một cái thế giới luôn biến động như thế, mà với cái thách thức của cái biển cả thông tin cuồn trên mạng á, thì không cha mẹ nào bảo vệ nổi đứa con của mình 24/24, mà đứa con phải được tự trang bị bằng cái công cụ trí óc, bằng một cái trí tuệ cảm xúc. Nó sẽ mách bảo that's not right, đúng không?
Nếu mà nghe một người lớn rủ rê cái gì đó là có khi ngôn từ chưa hiểu biết nhưng mà cảm thấy là có cái gì đó là không ổn. Như vậy cái cảm xúc nó sẽ mất bảo cho đứa trẻ. Cái vị này đang rủ rê mình làm cái điều không hay, một cái điều xấu, một cái điều là bất lợi cho mình và cho người xung quanh, vân vân và vân vân. Thành thử đó thì tôi nhấn mạnh judgment, cái khả năng từ đánh giá đúng và sai, hay và dở, vân vân và vân vân. Cái đó chúng ta chưa nêu vừa rồi thì tôi thấy là cũng nên nêu, tại vì nó càng quan trọng trong cái thời internet. Em đồng ý với cô, có nghĩa là cái kỹ năng về cái khả năng về judging á, khả năng về critical thinking á, là tư duy phản biện là rất là quan trọng, bởi vì đặc biệt trong một cái thời đại nó có quá nhiều thông tin, có quá nhiều luồng tư tưởng, quá nhiều phương hướng, và một cái sự gọi là em nghĩ là rất là buồn lòng khi nói là đa số thông tin một đứa trẻ nó tiếp nhận hàng ngày thì đa số khả năng đó là fake news, là tin giả. Đó thì rất là nguy hiểm. Quay lại có nghĩa là mình đang nói cái gọi là reinvent, làm mới bản thân á, nó cần đúc kết là thứ nhất là mình phải luôn hiểu là mình phải luôn tạo ra giá trị gia tăng nè, đặt cái giá trị đó rất là tính riêng mình. Thứ hai nên mình phải học cái cách thích nghi. Cái thích nghi đó nó sẽ, nếu mà mình hiểu được cái bản sắc của mình, identity của mình có cái self belief, niềm tin vào bản thân của mình, và mình có cái tư duy gọi là judging, có nghĩa là judgment, có nghĩa là mình biết được là mình đánh giá vấn đề đúng sai, mình hiểu mọi thứ nó có bối cảnh, mọi thứ nó có nhiều mặt của một vấn đề, thì lúc đó mình sẽ em nghĩ nó cũng phải chuẩn bị được cái ý thứ ba trong cái yếu tố reinvent, đó là cái khả năng gọi là relearn, hay gọi là học hỏi trọn đời á, cả đời luôn á. Đó thì mình đã bàn về cái chữ navigation, bởi vì em nghĩ nó rất là thiết thực, bởi vì đây là cái thứ nhất, đó là một cái hành trình mà thật ra không phải chỉ cho các bạn trẻ, mà tất cả chúng ta ở mỗi giai đoạn nào trong cuộc đời thì mình đều vẫn cần phải tập trung vào cái từ này. Từ định hướng, định vị, rồi xác định cái con đường mà mình muốn đi tiếp trong cái hành trình của mình. Thì đặc biệt trong cái bối cảnh Việt Nam và trong bối cảnh thế giới hiện tại, trong một cái tương lai bất định phía trước, và cũng như là khi một cái tầng lớp trung lưu chúng ta đang tăng lên rất là nhiều lần, thì cái khả năng navigation nó càng trở nên quan trọng để mình vẫn giữ được cái bản sắc của mình, vẫn giữ được cái sự phát triển của mình, và mình vẫn gọi là hòa nhập nhưng mà không có hòa tan trong cái bối cảnh thế giới diễn ra. Thì cái navigation đó là một cái từ rất là thú vị, nó bao gồm 3 thành phần là xác định vị trí, xác định phương hướng, và thậm chí cả cái cách mình đi để mình đi đến cái đó nữa. Thì mình đã lần lượt đi qua những cái chủ đề, đó là khám phá, bao gồm là một cái quá trình mà nó rất là liên kết và tuần hoàn lẫn nhau, đó là quá trình khám phá bản thân, phát triển nội tâm, khám phá về thế giới bên ngoài, cũng như là khám phá về cái home, cái ngôi nhà, cái quê hương, và những giá trị cốt lõi của mình. Và quá trình đó nó diễn ra song song với quá trình định vị, cái là mình là ai, trong đó cái identity, những cái mà khi mình sinh ra mình đã có, là cái mà mình phải nhìn nhận lại, mình tôn trọng hơn, mình tìm hiểu được cái mặt tốt, mặt xấu, để mình biết được là mình có cái gì nó nằm sẵn trong con người của mình. Từ đó mình mới có cái cơ sở tự tin, tạo ra cái gọi là self belief á, cái niềm tin vào bản thân, để mình phát triển cái giá trị của mình, phát triển sự khác biệt của mình trên một cái mục đích mà mình sẽ tìm thấy trong cái hành trình cuộc đời của mình. Và mình hiểu rằng cái chuyện gọi là làm mới, reinvent, là nó sẽ diễn ra trong suốt cả cuộc đời của mình, chứ không phải là chỉ bởi với cái bối cảnh này. Và mình sẽ làm mới được nếu mà mình biết cách là mình không cần biết cách là phải tạo ra giá trị mới, và mình phải thích nghi, và mình không ngừng học cả đời, relearn. Và mình có nói đến những cái mô hình rất là thú vị đó, ví dụ như là mình understand hay là judge, rồi qua tới gọi là graduate, rồi qua be. Và trong cái be á thì em xin phép được nhắc lại những cái ý mà cô đã chia sẻ và nhấn mạnh, đó là mình phải nói về yếu tố authentic ở đây, điều đó rất quan trọng trong ngày hôm nay luôn. Thứ hai đó là cái yếu tố về progressive, nó không ngừng thay đổi. Có là em rất muốn mọi người nghe hôm nay mình sẽ nhớ rằng mình có quyền thay đổi, không có cái gì gọi là nhất thành bất biến cả. Và sai và đúng là một cái khái niệm rất là mơ hồ. Mình hoàn toàn có quyền học được từ cả những cái mình cho rằng đó là thất bại nhất thời. Mơ hồ có lẽ không đúng bằng cái chữ là tương đối, nó relative, nó không có cái gì nó là
đẹp 100% mà xấu 100% cả đấy. Dạ đúng rồi. Và điều đó rất là mong là tất cả những cái bạn trẻ, những cái người làm giáo dục, những cái phụ huynh mà được có thể nghe buổi nói chuyện hôm nay quan tâm nhiều hơn đến cái identity, bản sắc, quan tâm nhiều hơn trong chuyện mà xây dựng cái hệ giá trị, quan tâm nhiều hơn trong cái chuyện mà xây dựng cho bản thân hay là cho con em mình một cái niềm tin, self-belief, và để một đứa trẻ nó hoàn toàn có quyền stay true, stay authentic, có nghĩa là sống thật và tin được cái giá trị thật, và bản thân mình hay là con em mình có thể hoàn toàn tự tin để tiến về phía trước trong một cái tương lai bất định, mà nói ok mình học, không ngừng học, và trong quá trình đó thì mình hiểu hơn về bản thân, mình khám phá rõ hơn về bản thân, và từ đó mình có thể đưa ra cái hướng đi rõ ràng và cụ thể và có ý nghĩa với cuộc đời mình. Quan trọng là đây là ý nghĩa với cuộc đời mình, chứ không phải ý nghĩa với ai đó hay ý nghĩa với xã hội. Mình nói là phải có trách nhiệm với xã hội, nhưng mà cái ý nghĩa, cái từ meaningful nó trong cái chữ navigation nó nên là dành cho bản thân. Và có lẽ là không biết cô có đồng ý với em hay không, nhưng mà một cái câu cuối cùng mình kết đó là không ai hiểu rõ hơn mình hết, và không ai làm tốt cái chuyện định hướng bằng chính bản thân mình hết. Và cuối cùng có thể là việc mình học, việc mình khám phá, việc mình phát triển là để đi tìm ra cái ý nghĩa, cái vai trò và cái hạnh phúc trong cuộc đời của mình, và mình có thể tập trung vào cái từ về navigation. Vâng, đúng thế, chỉ có là cái navigation đó là trong cái biển cả những con người khác. Ở đây thì Nhất Trí với Hùng là như thế này, là chính trong cái biển cả đó thì mình phải tự định vị, tự tìm con đường và tự khẳng định. Nhưng là chúng ta là sống với thiên hạ, chứ chúng ta đâu có thể sống một mình được. Cho nên là cái quá trình gọi là mình phải tự tìm tòi và khẳng định đó là để có thể sống ý nghĩa hơn, tốt hơn với thiên hạ, với mọi người, với xã hội và cộng đồng và thế giới bên ngoài. Và cách khác là cái self-discovery, cái hành trình tự khám phá, tự khẳng định, tự định vị đó, cuối cùng để làm gì? Để sống tốt hơn, ý nghĩa hơn, hạnh phúc hơn với mọi người. Dạ, em cảm ơn em cảm ơn cô. Em nghĩ đó là một cái sự chia sẻ, một cái add-on rất là đẹp để kết thúc cái buổi nói chuyện hôm nay. Rất cảm ơn cô Ninh đã dành thời gian cho Education, cho Trạm Giáo dục từ Vietcetera. Và thực ra những cái chia sẻ hôm nay của cô thì tụi em sẽ tiếp tục khai thác và đào sâu hơn với những khách mời tiếp theo. Ví dụ như là ở cái episode thứ tư, đó là với Nguyễn Chí Hiếu, tụi em sẽ nói về cái giai đoạn là từ 15 đến 18 tuổi, cái giai đoạn mà cần phát triển về tính cách cũng như là phát triển về cái trí thông minh cảm xúc, để mà giúp cho, em nghĩ là nó cũng rất là liên quan, giúp cho cái người trẻ họ có một cái khả năng, có một cái niềm tin vào bản thân mạnh mẽ hơn, để họ có thể chuẩn bị cho cái navigate, có nghĩa là chuyện mà định hướng trong một cái biển lớn, đặc biệt là khi họ chuẩn bị bước vào một cái thế giới, khi họ trở thành sau 18 tuổi, một thế giới rộng lớn hơn rất là nhiều lần. Em rất là cảm ơn cô Ninh đã dành thời gian cho tụi em ngày hôm nay. Rất là thú vị. Và chào Hùng nha. Xin chào mọi người, và rất cảm ơn mọi người đã rất là kiên nhẫn để lắng nghe một cái phần nói chuyện rất là dài, rất là nhiều nội dung của Hùng với cô Ninh. Và hy vọng là chúng ta sẽ có được rất là nhiều cái bài học từ cái buổi nói chuyện này, và có rất nhiều cái cảm nhận riêng cho bản thân. Và chắc là sẽ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở Trạm Giáo dục episode tiếp theo với Nguyễn Chí Hiếu. Xin chào và hẹn gặp lại.